10 năm vườn xưa xanh tốt, 20 năm nắng rọi lều tranh. Mẹ tôi gọi tôi về bên bếp nước rửa chân, hơ tay trên bếp lửa hồng, đợi cơm chiều khi màn đêm buông xuống. Tôi không bao giờ khôn lớn, kể gì 10 năm, 20 năm, 30 năm. Mới hôm qua đây, tôi thấy bướm bay từng đàn rộn rã trong khu vườn cải hoa vàng. Mẹ và em còn đỏ, gió chiều như hơi thở, mơ gì một mảnh tương lai xa xôi. Gió mang tiếng ca, ngày ra đi em dặn, nếu ngày về thấy khung trời đổ nát, thì tìm tôi trong tận đáy hồn anh. Tôi đã về. Có tiếng hát ca, bàn tay trên líp cửa, hỏi rằng, có tôi hôm nay, tôi giúp được gì? Gió thì thầm, em nên hát ca, bởi vì hiện hữu nhiệm màu. Hãy là đóa hoa, hãy là nụ cười, hạnh phúc có bao giờ được dựng xây bằng vôi với gạch. Hãy thôi là nguồn khổ đau cho nhau, tôi tìm em. Như cơn giông tố loạn cuồng, rừng sâu đen tội, những cành cây sờ soạng, đời ánh chấp lè ngắn ngủi, thấy cần được hiện hữu bên nhau, tìm nhau. Em hãy là đóa hoa đứng yên bên hàng dậu, hãy là nụ cười, là một phần của hiện hữu nhiễm màu. Tôi ở đây, chúng ta không cần khởi hành. Quê hương chúng tôi đẹp như quê hương của tuổi thơ, xin đừng ai xâm phạm. Tôi vẫn còn hát ca. Đầu còn gối trên thánh kinh, sáng nay tôi nghe xôn xao trong nắng mai, vũ trụ đang được những con ong vàng siêng năng bắt đầu khởi công tạo dựng. Công trình xây dựng ngàn đời, nhưng công trình em ơi đã được ngàn đời hoàn tất. Bánh xe màu nhiệm chuyển hoài đưa chúng ta đi tới. Nắm lấy tay tôi, em sẽ thấy chúng ta đã từng có mặt từ ngàn xưa trong hiện hữu nhiệm màu. Tóc mẹ tôi còn xanh và dài chấm gót. Áo em tôi phơi còn phất phơ bay trước dậu. Nắng sớm mùa thu, tôi ở đây, chính thực là vườn xưa. Những cây ổi trái chín thơm, những lá bàng khô thắm, rụng đẹp, còn chạy chơi la cà trên sân gạch. Tiếng hát vẳng bên sông, những gánh rơm thơm vàng óng ả trăng lên, quây quần ngoài ngõ, vườn cải hoa vàng, chính mắt tôi vừa thấy sáng qua. Tôi không ngủ mơ đâu, ngày hôm nay đẹp lắm, thật mà. Em không về chơi trò bắt tìm nơi quá khứ. Chúng mình còn đây, hôm nay và ngày mai nữa. Đến đây, khi khác, chúng ta cùng uống ở một giếng nước thơm trong. Ai nói cho em nghe rằng Thượng Đế đã bằng lòng cho con người khổ đau đứng dậy hợp tác cùng người? Chúng ta đã từng nắm tay nhau từ muôn vạn kiếp, khổ đau vì không tự biết là lạ, là hoa. Em hát ca đi, bông cúc cười theo em bên hàng dậu. Đừng bắt chúng tôi nhúng hai tay vào vôi cát, những ngôi sao trời không bao giờ xây ngục thất cho chính mình.
Hãy để cho chúng tôi hát ca. Hãy để cho chúng tôi là những đóa hoa. Chúng tôi đang ở trong cuộc đời. Mắt chúng tôi chứng minh cho điều ấy. Bàn tay cũng là hoa, đừng biến bàn tay em tôi thành giấy chằng, thành răng cưa, thành móc sắt. Hiện hữu không kêu gọi tình thương, hiện hữu không cần ai phải thương ai, nhưng em phải là em, là đóa hoa, là bình minh hát ca, không đắn đo suy tính. Xin thêm vào đây một tân ước nữa của tất cả chúng ta, và xin hãy nghe lời tôi như nghe suối reo, như nhìn trăng sáng. Em về, đưa mẹ về cho tôi thăm, cho tôi hát em nghe, để tóc em sẽ dài xanh như tóc mẹ.